có mấy trái dưa hồng mà cũng gom cũng hái cũng móc cho bằng được nữa. Gửi vô thì quá là dễ thương luôn. Cái gì vậy? Hồi xưa là hột gỗ chảy làm tư cũng vẫn chảy được, không hồi chi mà trừ, phải không? Dạ. Thấy cuộc sống trừ thế. Quá tội hả chị ha? Quá đa dạng. Thì cái ủng hộ cho bà con đồng bào miền Nam đó, ảnh ương dịch là bà con ủng hộ liền. Có nhiều hộ người ta không có, người ta cho em gỡ hơi độc hay em gỡ 50 thì mình vẫn nhận hết. Không có tiền thì họ đi có bèn để cái vật chất ra ông cũ uống gì đó, họ cũng mong ta họ gỡ. Kể ít người nhiều, 50-30 thì họ báo cái tình họ gỡ, thì mình vẫn nhận để mong cái tấm lòng của họ để gỡ vô cho bà con. Mình không mình có đó, quý là nhiều, người ta có tới bí, người ta xách tới bí, à, có tới đu đủ, người ta mò tới đu đủ, hoặc là thùng mì tôm, người ta tới mưa thùng mì tôm, như nãy mấy cháu mà khuyết tật đó, gà thầu mấy cháu khuyết tật, thầu khó khăn quá, gà thầu kỹ chút, kể cái làm của tao. Con thay mặt bà con toàn miền Nam, nói chung Sài Gòn nói riêng, con cảm ơn hai bà dì rất là nhiều. Dù rằng là những cái dưa hồng này nó nhỏ thôi, nhưng mà tâm lòng của hai bà dì quá lớn. Những ngày mùa hạ, cái nắng miền Trung rát bỏng nỗi niềm khi những tâm hồn trái tim nơi đây đều hướng về miền Nam ruột thịt, đang oằn mình chống dịch. Hôm xưa nơi đây mùa lũ, cả nước hướng về miền Trung, có bà con miền Nam hăng hái sẻ chia yêu thương. Thì nay, từng chuyến hàng từ Trung vô Nam thấm đượm thiêng liêng hai tiếng đồng bào. Chiều nắng chang, mẹ tôi gom rau gửi vô trong đó, chị tôi ôm dưa gửi theo xe đò. Miền Nam mến yêu, năm ngoái năm tê khi miền Trung lụt, từng chuyến xe Nam đi về thôn xóm, mái nhà dựng lên, mẹ tôi chăn ấm, áo mới em tôi cặp sách tới trường, là tình người trong Nam. Tấm lòng miền Trung gửi vô trong nớ, gửi bao yêu thương theo từng câu. Cười em mũi mặn, cười mẹ gừng cay. Một sớm mai đây mây trời quạnh quẽ, miền Trung nắng lên, miền Nam nắng lên. Con về thăm nhà, anh vào tăng ca, em vào lớp học. Bên hè xôn xao lời của hàng nữ, miền Trung gửi vô trong nớ, gửi bao yêu thương theo từng câu hò. Gửi em mũi mặn, gửi mẹ gừng cay. Một
một sớm mai đây mây trời quạnh quẽ, miền Trung nắng lên.